Mỗi khi nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong-un xuất hiện trong các chuyến công du quốc tế như tại Singapore, Hà Nội hay tại Nga, tâm điểm của chú ý truyền thông thế giới không chỉ là những cái bắt tay lịch sử mà còn là chiếc xe limousine siêu dài màu đen lướt đi giữa dàn 12 vệ sĩ mặc áo vest chạy bộ vây quanh. Nhiều người nhìn vào chiếc xe bóng lộn sang trọng đó và nghĩ rằng nó chỉ là một phương tiện cao cấp để thể hiện quyền lực. Nhưng sự thật hoàn toàn khác. Trong mắt các chuyên gia quân sự và tình báo, những chiếc limousine mà ông Kim Jong-un sử dụng từ dòng Mercedes-Maybach S600 Punamgak huyền thoại cho đến Aurus Senat chống đạn do Tổng thống Nga Putin tặng gần đây không phải là ô tô bình thường. Chúng là những chiếc xe tăng hạng nặng được ngụy trang dưới lớp vỏ của một bộ áo vest tuxedo lịch lãm. Để bảo vệ nhân vật có ảnh hưởng và độ nhạy cảm chính trị cao bậc nhất trên thế giới, chiếc xe này được trang bị những công nghệ sinh tồn viễn tưởng, thách thức mọi giới hạn của súng đạn, bom mìn và vũ khí hóa học. Hãy cùng xem chiếc xe của nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong-un mạnh và bền cỡ nào. Một chiếc ô tô bình thường chỉ được làm từ các tấm thép mỏng vài mm và nhôm. Chỉ cần một viên đạn súng lục cũng có thể bắn xuyên qua dễ dàng. Nhưng chiếc xe của ông Kim Jong-un thì được xây dựng theo một triết lý khác biệt, được bọc giáp ngay từ trong trứng nước. Khác với các công ty độ xe mua một chiếc xe bình thường về rồi dán thêm thép vào, dòng xe của Mercedes hay là Aurus được chế tạo trong các phân xưởng bí mật. Người ta dùng những tấm thép hợp kim siêu cứng, sợi Kevlar chính là vật liệu làm áo chống đạn và gốm đặc chủng tức ceramic chèn kín vào mọi ngóc ngách giữa khung và vỏ xe. Đầu tiên là chống đạn bắn tỉa và súng trường tác chiến. Chiếc xe đạt tiêu chuẩn bảo vệ VR9 và VR10. Đây là mức cao nhất trên thế giới dành cho phương tiện dân sự. Ở mức độ này, vỏ xe có thể thản nhiên đứng cho súng trường tấn công AK-47, súng máy M60, thậm chí là súng bắn tỉa hạng nặng dùng đạn xuyên giáp, lõi thép bắn thẳng vào mà không hề hấn gì. Khi viên đạn bắn tỉa bay với vận tốc gấp 3 lần vận tốc âm thanh lao vào vỏ xe, thay vì xuyên thủng, viên đạn sẽ bị lớp giáp gốm và thép phân lực và đập mạnh đến mức viên đạn tự bẹp rúm và rơi xuống mặt đất. Về phần kính, hãy nhìn vào các cửa sổ xe, chúng ta sẽ thấy màu kính hơi sẫm và siêu dày. Kính xe được ép từ nhiều lớp thủy tinh cường lực và sợi carbon pha lê, có độ dày từ 6 đến 10 cm, tức là dày gần bằng một viên gạch xây nhà. Về cửa, vì lớp kính chống đạn quá dày và nặng, một cánh cửa xe nặng gần bằng cửa của một chiếc máy bay phản lực hoặc cửa hầm ngân hàng. Các mô tô điện quay kính của cửa sổ bình thường sẽ bị cháy khét lẹt nếu cố gắng kéo lên. Do đó, các kỹ sư phải lắp đặt một hệ thống nâng hạ bằng thủy lực riêng biệt chỉ để mở và đóng cửa sổ cho người ngồi bên trong. Về khả năng chống lại bom mìn, trong các kịch bản ám sát, kẻ thù không chỉ dùng súng mà còn có thể dùng đòn tàn độc hơn, đó là chôn mìn dưới đường hoặc ném lựu đạn gầm xe. Một chiếc xe thông thường khi trúng mìn sẽ bị xé toạc phần gầm, ngọn lửa và mảnh vỡ sẽ hất văng và nghiền nát người ngồi bên trong. Để chống lại đòn đánh dưới bụng này, chiếc limousine của ông Kim Jong-un được gia cố phần gầm xe theo công nghệ của xe bọc thép kháng mìn quân sự. Toàn bộ gầm xe được lót một tấm giáp thép hợp kim siêu dày, tạo thành hình chữ V khi một quả mìn hoặc bom kíp nổ dưới gầm. Thiết kế chữ V sẽ làm cho sóng xung kích và ngọn lửa của vụ nổ bị trượt và xé sang hai bên đường thay vì dội thẳng lên cabin hành khách ở phía trên. Theo một số thông số từ nhà sản xuất, sàn xe có thể chịu được sức công phá của 15 cân thuốc nổ TNT hoặc 2 quả lựu đạn nổ đồng thời dưới gầm xe. Một chiếc xe bọc thép tốt không chỉ biết đỡ đạn mà còn phải biết tìm đường tháo chạy để giữ tính mạng cho chủ nhân. Chiếc xe limousine của ông Kim Jong-un được cho là một kho chứa các công nghệ sinh tồn hệt như chiếc xe của điệp viên James Bond 007. Đầu tiên là chống tấn công bằng vũ khí độc, tức là vũ khí sinh hóa. Nếu kẻ thù xịt khí độc, vũ khí hóa học hay vi khuẩn gây chết người vào không gian xung quanh xe thì sao? Chỉ cần tài xế bấm một nút khẩn cấp trên bảng điều khiển, toàn bộ các khe hở, lỗ thông gió của xe lập tức được đóng kín bưng hệt như một chiếc tàu ngầm lặn dưới nước. Hệ thống lọc không khí ngoài trời sẽ bị ngắt hoàn toàn. Lúc này một hệ thống dưỡng khí oxy tươi áp suất dương với các bình dưỡng khí giấu trong cốp xe sẽ tự động phun không khí sạch vào cabin. Áp suất trong xe đẩy cao hơn bên ngoài sẽ ngăn không cho bất kỳ một giọt khí độc nào len lỏi qua khe cửa bay vào bên trong. Về lốp xe, kẻ bắn tỉa thường có chiến thuật đó là bắn nát 4 bánh xe để mục tiêu phải dừng lại sau đó mới ra tay. Nhưng với chiếc xe này, việc bắn thủng lốp xe chỉ là trò của bọn trẻ con. Lốp xe là loại đặc chủng gia cường Kevlar, không dễ gì bị xé rách. Ngay cả khi bị súng máy bắn thủng lỗ chỗ, xì sạch hết hơi, bên trong lốp xe vẫn có một vành lõi thép chịu lực gọi là khung xương cứng.
Kể cả khi chạy trên vành không còn chút hơi nào, chiếc xe vẫn có thể phóng với tốc độ 80 cây số một giờ trên quãng đường dài khoảng 30 đến 50 cây số để lao ra khỏi vùng nguy hiểm. Ngoài ra, chiếc xe còn trang bị bình xăng tự chữa cháy. Đây là một trong những công nghệ buộc phải có trên xe của các nguyên thủ hàng đầu thế giới. Bây giờ chúng ta có một chiếc limousine Maybach bản dài bình thường đã nặng khoảng 2,5 tấn mà lại đắp thêm vào đó nào là giáp thép, nào là gốm chống đạn, cửa kính dày 10 phân, bình dưỡng khí, hệ thống thủy lực. Kết quả là gì? Chúng ta sẽ có một cỗ xe nặng từ 5,5 tấn đến 6,5 tấn. Trọng lượng này rất là nặng, tương đương với 4 chiếc sedan gia đình của chúng ta cộng lại. Để kéo được chiếc xe này êm ái đi như là bay trên phố và có thể bứt tốc bỏ chạy khi nguy hiểm, chiếc xe phải sở hữu một khối động cơ cực kỳ kinh khủng. Đầu tiên, nó trang bị bên dưới nắp cabo là cỗ máy V12 kép tăng áp và nó là 6.0. Động cơ này sản sinh ra công suất lên đến 530 đến 600 mã lực và lực kéo của nó tương đương với sức kéo của một đầu máy xe lửa thu nhỏ. Dù nặng như một cỗ xe tăng thì cỗ máy này vẫn giúp chiếc xe có thể tăng tốc từ 0 lên 100 km/h chỉ trong khoảng 6 đến 7 giây và đạt tốc độ tối đa khoảng 160 đến 180 km/h. Thì đây là những thông tin của các nguồn tin tức khác nhau tổng hợp ở trên mạng và cả những cái nguồn tin tức tình báo được đưa ra nữa. Nhưng mà nhắc đến xe của ông Kim Jong Un, có hai câu chuyện hậu trường cực kỳ thú vị khiến báo chí thế giới tốn giấy mực bấy lâu nay. Bí ẩn thứ nhất, Triều Tiên bị cấm vận toàn diện, làm cách nào mà mua được xe sang của Đức và Nga? Thì Liên Hợp Quốc có một lệnh cấm vận cực kỳ nghiêm ngặt, cấm bán mọi loài hàng hóa xa xỉ, bao gồm cả xe limousine sang trọng và xe bọc thép cho Triều Tiên. Hãng Mercedes-Benz cũng khẳng định họ không bao giờ bán xe trực tiếp vào Triều Tiên. Vậy thì Triều Tiên lấy đâu ra cái xe này? Một cuộc điều tra của Trung tâm Nghiên cứu Quốc phòng Quốc tế đã tìm ra hành trình của chiếc xe này vào Triều Tiên. Hai chiếc Mercedes Maybach Pullman Gag ban đầu được mua một cách hợp pháp từ một cảng ở Rotterdam, Hà Lan. Sau đó chúng được đưa lên tàu hàng, đi đường vòng qua cảng Đại Liên Trung Quốc, rồi tới Osaka, Nhật Bản, chuyển sang Busan, Hàn Quốc. Sau đó lên một chiếc tàu chở hàng bí mật mang cờ của Togo và chạy đến cảng Nakhodak của Nga. Tại vùng biển Nga, chiếc tàu chở xe bất ngờ tắt toàn bộ hệ thống định vị vệ tinh, biến mất khỏi radar. Rồi sau đó bỗng nhiên người ta thấy hai chiếc xe bọc thép đã biến mất và sau đó không lâu người ta thấy chúng xuất hiện lung linh trên đường phố của Bình Nhưỡng. Gần đây thì mọi chuyện đã đơn giản hơn rất nhiều khi Tổng thống Nga Vladimir Putin đã trực tiếp tặng cho nhà lãnh đạo Kim Jong Un những chiếc xe chống đạn Aurus Senat cao cấp nhất của Nga như một món quà ngoại giao chính thức giữa hai nước. Cái bí ẩn nữa đó là dàn vệ sĩ 12 người chạy bộ ở quanh xe. Hình ảnh những người đàn ông mặc áo vest chạy đều như một hình chữ U bao quanh chiếc xe của ông Kim Jong Un đã trở thành biểu tượng. Đây không phải là một phần để biểu diễn hay cái gì đâu, mà là một chiến thuật quân sự đỉnh cao được tính toán kỹ lưỡng. Mặc dù xe đã có giáp chống đạn nhưng sự xuất hiện của 12 vệ sĩ sẽ phần nào che khuất tầm nhìn của các tay súng bắn tỉa. Kẻ ám sát sẽ rất khó nhắm trúng các cửa sổ hoặc điểm yếu trên xe khi có một đoàn người chạy bộ chuyển động liên tục và che chắn như vậy. Thứ hai là những vệ sĩ này sẽ có nhiệm vụ ngăn chặn tấn công bằng xe cảm tử hoặc bằng những kẻ tấn công điên rồ. Tốc độ chạy bộ của những vệ sĩ khoảng 10 đến 15 km/h chính là tốc độ mà chiếc xe di chuyển qua đám đông. 12 vệ sĩ này có một nhiệm vụ đó là ngăn cản bất kỳ ai lao người, ném bom xăng hay gắn mìn từ tính vào vỏ xe. Chỉ cần người lạ có ý định lao khỏi đám đông thì các vệ sĩ sẽ lập tức ra tay. Và thậm chí là báo chí người ta còn viết về một bí mật siêu chi tiết như thế này. Bạn có biết bên trong chiếc limousine hoặc trong đoàn xe đi kèm có một thiết kế đó là nhà vệ sinh di động riêng của nhà lãnh đạo. Ông Kim Jong Un tuyệt đối không bao giờ sử dụng nhà vệ sinh công cộng hay ở khách sạn của nước ngoài. Lý do là để bảo mật an ninh tối đa, ngăn cản lực lượng tình báo các nước phương Tây lấy mẫu chất thải của ông để mang về phòng thí nghiệm, phân tích DNA và giải mã tình trạng sức khỏe, bệnh tật của ông. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Hãy đăng ký kênh để không bỏ lỡ những video mới nhất.